Chào mừng các bạn đã đến với thế giới Jeju của M Studio. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm vòng tay cực kỳ đơn giản. Đầu tiên, ta tạo một cái vòng và thắt một cái nút trượt. Các bạn quấn hai vòng và luồn cái đầu dây xuyên qua ở giữa để tạo thành một cái nút trượt xoắn như thế này. Sau đó chúng ta sẽ đo ở cái đường kính lớn nhất của cái tay của bạn. Và chúng ta cũng tạo một nút trượt thứ hai. Các bạn không nên siết chặt quá thì nó sẽ khó trượt. Nếu mà siết lỏng quá thì nó sẽ dễ tuột. Sau khi kiểm tra cái chiều dài đúng yêu cầu, chúng ta sẽ cắt và hơi lửa hai cái đầu dây để tạo ra một cái vòng như thế này. Cũng áp dụng cái nguyên tắc tương tự, chúng ta có thể làm ra một cái vòng dây đôi hai sợi như thế này. Tức là khi đeo hoàn chỉnh thì chúng ta sẽ có hai sợi đôi như thế này. Cách làm cũng tương tự. Đầu tiên chúng ta tạo một cái vòng, sau đó thắt cái nút trượt thứ nhất, đo và thắt cái nút trượt thứ hai. Vô cùng đơn giản. Lần này chúng ta không đo ngay chỗ đường kính lớn nhất mà chúng ta đo hai vòng, với điều kiện là chúng ta còn thỏ được hai ngón tay vào giữa cái vòng và cái da chúng ta để nó không quá chặt. Chúng ta làm dấu.
Cái vòng này có vẻ hơi chật. Mình sẽ nới rộng cái vòng này ra một tí. Sau khi kiểm tra kích thước thích hợp, chúng ta sẽ cắt và hơi lửa để cho hai cái đầu dây nó cứng lại. Chỉ cần nó cứng lại là nó sẽ không có bị tuột ra. Đây là cái vòng sau khi đã hoàn thiện. Với một ít sáng tạo và khéo léo, bạn có thể làm được những vòng tay như thế này. Các bạn có thể dùng nút trượt 1 gạch thay cho nút trượt 2 gạch, 3 gạch, hoặc thêm nút vĩnh cửu mà tôi đã hướng dẫn trong một video khác để làm trang trí. Như vậy chỉ cần một sợi dây, một ít khéo léo, lòng kiên nhẫn, sự khéo tay, các bạn có thể tạo ra một cái vòng tay rất cá tính cho mình như thế này. Chúc các bạn thành công.